Năm nào cũng vậy, tại các sân bay quốc tế trên thế giới, hàng nghìn cân hoa quả bị tịch thu từ hành lý của hành khách. Nhiều người rất ngạc nhiên khi bị nhân viên hải quan giữ lại chỉ vì mang theo vài quả cam, vài quả táo hay là một chùm nhãn từ quê nhà. Không ít người còn cảm thấy khó hiểu. Hàng trắng mà cấm là chuyện đương nhiên, vũ khí thì lại càng phải cấm. Nhưng tại sao một quả xoài hay một quả táo lại bị đối xử nghiêm ngặt đến như vậy? Thực tế đằng sau những quy định tưởng như khắt khe ấy là một cuộc chiến vô cùng quan trọng mà hầu hết chúng ta không nhìn thấy. Đó là cuộc chiến chống sâu bệnh và sinh vật ngoại lai. Đối với nhiều quốc gia, một phần hoa quả không chỉ đơn giản là đồ ăn, nó có thể là thứ mang theo hàng trăm trứng côn trùng, nấm bệnh hoặc vi sinh vật nguy hiểm. Và nếu những sinh vật này thoát ra khỏi môi trường, hậu quả đôi khi lớn đến mức gây thiệt hại hàng tỷ đô la Mỹ cho cả nền kinh tế. Một trong những quốc gia nổi tiếng nhất về việc xử phạt hành khách mang theo hoa quả qua biên giới đó là Australia. Tại đây, hoa quả, rau củ, hạt giống và sản phẩm từ động thực vật đều phải khai báo khi nhập cảnh. Nếu mang theo hoa quả mà không khai báo, hành khách có thể bị phạt tại chỗ hàng trăm đến hàng nghìn đô la Úc. Năm 2022, tay vợt nổi tiếng Novak Djokovic từng khiến cả thế giới chú ý vì các quy định nhập cảnh nghiêm ngặt của Úc. Nó cho thấy nước này cực kỳ coi trọng an ninh sinh học. Ngành nông nghiệp Úc có giá trị hàng chục tỷ đô mỗi năm nên họ coi sâu bệnh ngoại lai là một mối đe dọa không khác gì thiên tai. Ở New Zealand, việc kiểm tra còn nổi tiếng đến mức nhiều du khách gọi đây là vương quốc chó đánh hơi hoa quả. Các chú chó nghiệp vụ thường xuyên phát hiện táo, cam, chuối hoặc xoài bị giấu trong hành lý. Nếu không khai báo, hành khách có thể bị phạt ngay khoảng 400 đô la New Zealand. Những trường hợp cố tình vi phạm hoặc là nghiêm trọng thì có thể bị truy tố và mức phạt tối đa lên đến hàng chục nghìn đô la New Zealand. Chính phủ New Zealand cho rằng chỉ cần một loại sâu bệnh mới xâm nhập cũng có thể đe dọa ngành sữa, kiwi, táo và nho, những ngành xuất khẩu mang về hàng chục tỷ đô la Mỹ cho đất nước. Tại Mỹ, cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới Mỹ cũng kiểm soát rất chặt hoa quả nhập cảnh. Nhiều loại hoa quả từ châu Á, châu Phi hoặc Nam Mỹ bị cấm hoàn toàn nếu không có giấy phép kiểm dịch. Hành khách quên khai báo thực phẩm hoặc hoa quả có thể bị phạt dân sự từ khoảng 300 đô la Mỹ cho lần đầu vi phạm và có thể lên đến 500 đô la Mỹ hoặc cao hơn đối với các trường hợp tái phạm. Năm nào sân bay Mỹ cũng thu giữ hàng chục nghìn tấn sản phẩm nông nghiệp từ hành khách quốc tế. Theo giới chức Mỹ, chỉ một ổ dịch ruồi đục quả hoặc bệnh trên cây có múi xuất hiện cũng gây thiệt hại hàng tỷ đô cho các bang nông nghiệp. Tại Chile, mọi hành khách nhập cảnh đều phải khai báo sản phẩm nông nghiệp. Chile được ví như một ốc đảo sinh học vì phía đông là dãy Andes khổng lồ, phía tây là Đại Tây Dương, phía bắc là sa mạc Atacama và phía nam là vùng băng giá. Chính sự cô lập tự nhiên này đã giúp Chile tránh được nhiều loại sâu bệnh nguy hiểm. Bởi vậy, việc mang hoa quả tươi vào Chile bị kiểm soát rất gắt. Du khách không khai báo có thể bị phạt hàng trăm đến hàng nghìn đô la Mỹ và toàn bộ số thực phẩm sẽ bị tịch thu. Vậy tại sao lại như vậy nhỉ? Thì kẻ thù lớn nhất của nông nghiệp đôi khi nằm trong hoa quả. Khi nhìn một quả táo hay một quả xoài, chúng ta thường chỉ nhìn thấy lớp vỏ bóng đẹp bên ngoài. Tuy nhiên, các chuyên gia kiểm dịch lại nhìn thấy một câu chuyện hoàn toàn khác. Họ biết rằng bên trong những hoa quả tưởng như vô hại ấy lại có thể tồn tại các loại sâu bệnh mà mắt thường khó có thể phát hiện. Một số loài ruồi đục quả có khả năng đẻ trứng trực tiếp vào bên trong hoa quả khi còn ở trên cây. Sau đó những quả trứng này phát triển thành ấu trùng mà người tiêu dùng hoàn toàn không nhận ra. Một quả xoài nhìn rất đẹp mắt ở Việt Nam có thể đang chứa hàng chục con ấu trùng ở bên trong. Nếu quả xoài ấy được mang tới một quốc gia khác và bị vứt ra môi trường, những con côn trùng này có thể thoát ra ngoài, sinh sản và bắt đầu một cuộc xâm lăng sinh học. Điều đáng sợ là chúng không cần quá nhiều thời gian, chỉ vài năm, từ vài cá thể ban đầu, số lượng có thể tăng lên hàng triệu con. Lịch sử thế giới đã có rất nhiều ví dụ cho thấy sức tàn phá khủng khiếp của các sinh vật ngoại lai. Có những loài côn trùng đã phá hủy hàng triệu hecta cây ăn quả, những loại nấm bệnh khiến cả ngành nông nghiệp của một khu vực lao đao suốt nhiều năm. Điều nguy hiểm nằm ở chỗ khi một sinh vật được mang đến môi trường mới, nó thường không có thêm thiên địch tự nhiên để kiểm soát số lượng. Hãy tưởng tượng một đội bóng được đưa vào giải đấu mà không có bất kỳ đối thủ nào để ngăn cản họ. Kết quả là chúng phát triển với tốc độ chóng mặt. Đó cũng chính là điều xảy ra với nhiều loại sâu bệnh ngoại lai. Từ một vài con ban đầu, chúng nhanh chóng lan rộng cả vùng rồi cả nước. Đến lúc đó, việc tiêu diệt gần như vô cùng tốn kém và khó khăn. Và ở đây trên thế giới thì có hai quốc gia rất nổi tiếng về việc kiểm soát hoa quả mang vào nước của họ, đó là Úc và New Zealand. Nếu từng xem những chương trình truyền hình tại Úc và New Zealand và về Úc và New Zealand thì có thể thấy đây là hai quốc gia sợ hoa quả nhất trên hành tinh. Lý do nằm ở vị trí đặc biệt của họ. Cả hai đều là những quốc đảo tách biệt khỏi phần lớn thế giới trong thời gian rất dài.
Chính sự cô lập đó giúp họ xây dựng được một hệ sinh thái độc đáo, nhưng đồng thời cũng khiến hệ sinh thái trở nên mong manh hơn trước các sinh vật từ bên ngoài. Một loại côn trùng vô hại ở Đông Nam Á có thể trở thành đại họa tại Úc, một loại nấm bệnh bình thường ở nơi khác có thể gây thiệt hại cực lớn tại New Zealand. Vì vậy, hai quốc gia này xây dựng hệ thống kiểm dịch thuộc hàng nghiêm ngặt nhất trên thế giới. Tại sân bay, hành khách phải khai báo rất nhiều loại thực phẩm, đặc biệt là hoa quả tươi. Chỉ cần quên khai báo một quả táo hoặc một quả chuối cũng có thể bị phạt một số tiền rất lớn. Và đây thì có những chú chó nghiệp vụ. Ở sân bay Úc, New Zealand, đôi khi người ta rất ngạc nhiên khi thấy những chú chó nghiệp vụ nhỏ nhắn liên tục đi dọc các băng chuyền hành lý hoặc len lỏi giữa dòng người nhập cảnh. Nhiều người thì nghĩ rằng chúng đang làm nhiệm vụ phát hiện ma túy, chất nổ hoặc hàng cấm nguy hiểm. Thế nhưng trong rất nhiều trường hợp, thứ mà chúng săn lùng lại đơn giản là một quả táo, một quả cam hay một chiếc bánh mì kẹp thịt vẫn còn sót ở trong vali. Những chú chó này được huấn luyện đặc biệt để nhận biết mùi của hoa quả, rau củ, thịt, hạt giống và các sản phẩm nông nghiệp. Khứu giác của chó mạnh hơn con người hàng chục nghìn lần, cho phép chúng phát hiện cả những món đồ được bọc kín trong nhiều lớp túi hoặc giấu sâu trong hành lý. Không ít hành khách đã phải bật cười khi nhìn thấy chú chó bất ngờ ngồi xuống cạnh vali của mình chỉ vì bên trong còn một quả chuối ăn dở từ chuyến bay chẳng hạn. Tuy nhiên, đối với các cơ quan kiểm dịch, đây hoàn toàn không phải là chuyện đùa. Một quả xoài hay một quả quýt có thể mang theo trứng ruồi đục quả, nấm bệnh hoặc các loại vi sinh vật mà quốc gia đó chưa từng có. Nếu những sinh vật này thoát ra môi trường tự nhiên, chúng sinh sôi và gây thiệt hại khổng lồ cho nông nghiệp địa phương. Chính vì vậy, Úc và New Zealand đầu tư rất mạnh cho lực lượng chó kiểm soát sinh học. Nhiều chuyên gia còn cho rằng đây là tuyến phòng thủ đầu tiên bảo vệ nền nông nghiệp trị giá hàng chục tỷ đô la Mỹ của hai quốc gia. Nhờ những chiếc mũi siêu nhạy này, mỗi năm hàng chục nghìn trường hợp mang thực phẩm, hoa quả và nông sản trái phép được phát hiện trước khi chúng có cơ hội vượt qua cửa kiểm soát và trở thành mối đe dọa với cả một quốc gia. Nhiều người thì cho rằng việc kiểm soát chặt như vậy là quá cực đoan. Tuy nhiên, khi nhìn vào những con số thiệt hại, chúng ta sẽ hiểu tại sao các chính phủ lại quyết liệt đến thế. Khi một loại sâu bệnh mới xuất hiện, nhà nước phải bỏ ra khoản kinh phí khổng lồ để khoanh vùng, giám sát, phun thuốc, nghiên cứu và tiêu diệt. Trong nhiều trường hợp, hàng nghìn hectare cây trồng phải bị phá hủy để ngăn dịch lây ra. Nông dân mất nguồn thu, doanh nghiệp mất đơn hàng xuất khẩu, giá nông sản tăng cao, toàn bộ chuỗi cung ứng bị ảnh hưởng, chi phí xử lý đôi khi lên đến hàng trăm triệu hoặc hàng tỷ đô la Mỹ. So với những thiệt hại đó, việc tịch thu một quả xoài tại sân bay rõ ràng là lựa chọn rẻ hơn rất nhiều. Điều mà nhiều người không để ý là các quy định kiểm dịch không chỉ để bảo vệ cây trồng, chúng còn giúp bảo vệ hệ sinh thái bản địa. Khi một loài ngoại lai xuất hiện, nó có thể cạnh tranh thức ăn với các loài địa phương, phá vỡ chuỗi thức ăn và làm thay đổi toàn bộ môi trường tự nhiên. Trong lịch sử, rất nhiều loài động vật và thực vật bản địa đã bị suy giảm nghiêm trọng chỉ vì sự xuất hiện của các sinh vật ngoại lai. Vì vậy, đối với nhiều quốc gia, ngăn chặn từ sân bay luôn là biện pháp hiệu quả nhất. Họ muốn chặn nguy cơ từ cửa ngõ đầu tiên thay vì chờ đến khi thảm họa xảy ra rồi mới tìm cách xử lý. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.